Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại tái hôn lần nữa. Chúng ta thực sự đang mong đợi điều gì? Tại sao chúng ta lại quá ám ảnh với việc người nổi tiếng tái hợp? Từ chuyện tình lãng mạn của Faye Wang và Nicholas Chay đến tin đồn Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong, đằng sau đó là nỗi ám ảnh của văn hóa về những cái kết có hậu, sự bù đắp cho những mối quan hệ dang dở và một thuyết âm mưu được thúc đẩy bởi lưu lượng truy cập trong thời đại thuật toán. Nhưng sự trưởng thành thực sự là chấp nhận rằng câu chuyện không nhất thiết phải tiếp tục, giống như Triệu Lệ Dĩnh đã tuyên bố bằng một lá thư của luật sư và một kiểu tóc ngắn gọn gàng, quyền viết kịch bản cuộc đời luôn nằm trong tay mỗi người. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại tái hôn lần nữa. Từ việc bị chụp ảnh cùng nhau đưa con trai đến trường vào tháng 9 năm 2025, đến việc chạm MU bàn tay trong một hoạt động cha mẹ con cái vào đầu năm 2026 được làm chậm lại thành nối lại tình xưa và nắm chặt tay, cho đến việc Triệu Lệ Dĩnh mặc váy rộng và bị đồn thổi có ngày dự sinh con thứ hai. Kịch bản này quá quen thuộc với khán giả giải trí Trung Quốc. Cả mạng Internet đang chờ đợi thông báo chính thức. Một số người bịa đặt chuyện gia đình họ Phong tặng đi hàng triệu đô la trang sức để hòa giải, trong khi những người khác thậm chí còn dám tung ra kết quả xét nghiệm thai kỳ giả. Cho đến ngày 9 tháng 5 năm 2026, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh đã phát hành thư của luật sư và biên lai nộp đơn lên tòa án, cung cấp bằng chứng cho tất cả 107 tin đồn bịa đặt. Các tin đồn về việc tái hôn, sinh con thứ hai, sống chung và lễ cưới đều bị phủ nhận, cuối cùng khép lại vở kịch kéo dài gần một năm này. Nhưng câu hỏi vẫn còn đó. Tại sao nhiều người lại thích tin vào một bức ảnh chụp lén mờ nhạt hoặc một video đã được chỉnh sửa hơn là chờ đợi những người liên quan lên tiếng? Chúng ta đang mong đợi điều gì? Nỗi ám ảnh văn hóa với kết thúc có hậu. Suy nghĩ kỹ hơn, đây không phải là lần đầu tiên. Từ mối quan hệ lúc hợp lúc tan giữa Faye Wang và Nicholas Chay, rồi họ tái hợp sau 25 năm chung sống, đến việc Sun Yi và Jong Ji-jeon ly hôn 3 năm trước mà vẫn được nhiệt tình đề cử cho một vai diễn trong Goodbye My Love, đến việc lưu trữ lại hình ảnh cặp đôi lưu chân của Chen Xiao và Triệu Lệ Dĩnh, nỗi ám ảnh của chúng ta về hòa giải sau một mối quan hệ tan vỡ. Len lỏi vào hầu hết mọi cặp đôi nổi tiếng từng là một cặp hoàn hảo. Nỗi ám ảnh này bắt nguồn từ một câu chuyện văn hóa gần như đã ăn sâu vào xương tủy của chúng ta. Phim phải có kết thúc có hậu, tiểu thuyết phải kết thúc bằng hoàng tử và công chúa sống hạnh phúc mãi mãi, và ngay cả những kẻ phản diện trong truyện cổ tích cũng phải bị trừng phạt ở cuối truyện để câu chuyện được trọn vẹn. Chúng ta lớn lên với những câu chuyện như vậy, vô thức tin rằng một mối quan hệ tốt đẹp nên có một kết thúc có hậu. Nếu không, câu chuyện đó hẳn là chưa kết thúc. Những cặp đôi vàng của người nổi tiếng thể hiện kỳ vọng này. Họ gặp nhau trên phim trường, tương tác ngọt ngào trên màn ảnh, và thậm chí đám cưới của họ cũng giống như phim thần tượng, khi những biểu tượng như vậy được gắn mác tình yêu hoàn hảo. Sự chia tay của họ không nhận được sự chấp nhận, mà thay vào đó là, sao có thể như vậy? Sự bất hòa nhận thức này khiến chúng ta theo bản năng muốn hàn gắn nó, như thể sự hòa giải của họ sẽ khôi phục lại cảm giác hoàn hảo của chính chúng ta. Sự tự bù đắp và bộ lọc của nỗi nhớ, một lý do sâu xa hơn có thể là chúng ta sử dụng câu chuyện của người khác như một lối thoát cho cảm xúc của chính mình. Nhiều người có một mối quan hệ không kéo dài, hoặc một nỗi tiếc nuối lâu dài. Tình yêu đầu đời, chia tay, những cơ hội bị bỏ lỡ, sự hối tiếc, những cảm xúc này không có nơi nào để ổn định trong cuộc sống thực, được tinh tế chiếu lên những người nổi tiếng. Việc xem Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hợp giống như việc hiện thực hóa một giấc mơ, nếu như, cho chính mình. Có một khái niệm tâm lý học gọi là hiệu ứng Zeigarnik, cho rằng con người nhớ những sự kiện chưa hoàn thành mạnh gấp đôi so với những sự kiện đã hoàn thành. Những mối quan hệ kết thúc đột ngột trở nên khó quên chính vì sự chưa hoàn thiện của chúng. Tin tức về sự tái hợp của người nổi tiếng về cơ bản mang lại sự bù đắp về mặt cảm xúc cho công chúng.
thêm vào đó là yếu tố hoài niệm, và nỗi ám ảnh này càng khó buông bỏ. Có bao nhiêu người gắn liền ký ức về câu chuyện Minh Lan với chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong? Có bao nhiêu người nhớ đến cảnh nắm tay lịch sử của Hoa Yến Vương và Tả Từ Thần như một dấu ấn tuổi trẻ? Khi những cặp đôi nổi tiếng này tái hợp, chúng ta không chỉ nhớ họ, mà còn nhớ cả chính bản thân mình khi còn xem phim, hâm mộ các cặp đôi và tin vào tình yêu. Sự tái hợp tượng trưng cho du hành thời gian, tượng trưng cho vẻ đẹp của quá khứ có thể trở lại. Chính trí tưởng tượng này là một cảm giác an toàn, một sự kháng cự nhẹ nhàng trước sự trôi chảy không ngừng của hiện thực. Thuật toán và lưu lượng truy cập, một âm mưu được thiết kế tỉ mỉ, nhưng phải nói rằng, cảm giác chưa được giải quyết này không còn đơn thuần là vấn đề cảm xúc cá nhân nữa. Hãy mở bất kỳ nền tảng mạng xã hội nào, và nếu bạn thậm chí chỉ nhấp vào nội dung liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn, trang chủ của bạn sẽ tràn ngập các bài đăng về khả năng hòa giải trong 3 ngày tiếp theo. Thuật toán không quan tâm đến sự thật, chỉ quan tâm đến thời gian bạn ở lại. Nó thu thập lượt thích, bình luận và chia sẻ của bạn, sau đó chính xác bẫy bạn trong một cái kén thông tin về họ sắp quay lại với nhau. Bạn càng thấy nhiều, bạn càng tin, và bạn càng tin, bạn càng thấy nhiều hơn, cho đến khi bạn không còn thấy bất kỳ thông điệp nào về họ đã hoàn toàn chia tay. Và các tài khoản truyền thông cá nhân và tiếp thị đóng vai trò là người viết kịch bản trên dây chuyền sản xuất này. Họ rất thành thạo các mánh khóe của tiếp thị gây tò mò. Đầu tiên, tung ra một bức ảnh chung mờ nhạt kèm tiêu đề nghi ngờ hòa giải, chờ đợi cư dân mạng tranh luận kịch liệt trong phần bình luận, sau đó tung ra cái gọi là tiết lộ nội bộ, đẩy cốt truyện lên cao trào. Cuối cùng, các bên liên quan lên tiếng phủ nhận tin đồn, và độ phổ biến thực sự tăng lên, bởi vì chính sự phủ nhận đó lại tạo ra một làn sóng truy cập mới, vòng này qua vòng khác, tất cả đều rất thú vị. Dữ liệu cho thấy các bài đăng tin đồn được gắn thẻ mối quan hệ của Faye Wang và Nicholas Chay thu hút lượng người đọc gấp hơn 3 lần so với nội dung thông thường. Khi tranh cãi và những tình tiết bất ngờ có thể được chuyển đổi trực tiếp thành doanh thu quảng cáo, thì ai quan tâm đến sự thật nữa? Các nền tảng cần nội dung cảm xúc để duy trì sự tương tác của người dùng. Các tài khoản tiếp thị cần những câu chuyện kịch tính để thu hút lưu lượng truy cập, và khán giả càng bị thuật toán nuôi dưỡng lâu thì càng khó để họ thoát khỏi ảo tưởng tập thể này. Sự phối hợp nỗ lực của ba bên này tạo thành một vòng khép kín, tạo sự mong đợi thúc đẩy sự nổi tiếng, thu hút lượt xem, và đời tư của người nổi tiếng chỉ là nhiên liệu trong vòng lặp này. Câu chuyện của người khác rốt cuộc không phải là câu trả lời của bạn. Hãy quay lại với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Ngày 15 tháng 7 năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại một sự kiện trực tiếp của một thương hiệu ở Thượng Hải, diện một chiếc váy đen hở vai với mái tóc ngắn gọn gàng. Xương quai xanh của cô ấy hiện rõ, đường nét vai và cổ thanh tú, sắc sảo, trông cô ấy mảnh mai nhưng vẫn đầy năng lực, hoàn toàn trái ngược với tin đồn cô ấy đang mang thai. Cô ấy không đưa ra bất kỳ phản hồi cụ thể hay lời giải thích dài dòng nào, cô ấy chỉ đứng đó lặng lẽ, truyền đạt cho mọi người bằng một câu nói duy nhất, tôi ổn. Và bình luận của Phùng Thiệu Phong từ một cuộc phỏng vấn cách đây 6 năm, cô ấy lúc nào cũng diễn xuất, giờ đây dường như không còn là lời phàn nàn nữa. Đơn giản đó chỉ là sự thấu hiểu giữa hai người, thấu hiểu rằng trong nhịp sống của cô ấy, sự nghiệp luôn được ưu tiên hàng đầu, và dù đã chia tay, họ vẫn có thể cùng nhau chia sẻ trách nhiệm làm cha mẹ một cách đàng hoàng. Họ không phải là không có tình cảm, chỉ là tình cảm không nhất thiết kết thúc khi hòa giải. Đôi khi, những mối quan hệ trưởng thành nhất chính là những mối quan hệ mà sau khi chia tay, họ vẫn có thể giao tiếp bình thường, vẫn cùng nhau đưa con cái đến các sự kiện, và rồi mỗi người đi theo con đường riêng của mình, sống cuộc sống riêng. Nhưng còn chúng ta thì sao? Phải chăng chúng ta đã dành quá nhiều thời gian lên kế hoạch cho cuộc sống của người khác,
ghen tị với hạnh phúc của họ, trong khi quên đi việc xem xét các mối quan hệ của chính mình, vẫn sống với sự oán giận dai dẳng, những nỗi ám ảnh về việc chờ đợi họ quay lại với nhau, những tiếng thở dài. Tuổi trẻ của tôi cuối cùng cũng đã trọn vẹn, có lẽ phản ánh những nhu cầu cảm xúc chưa được đáp ứng của chính chúng ta. Thay vì tìm kiếm phần tiếp theo trong câu chuyện của người khác, tốt hơn hết là hãy quay trở lại cuộc sống của chính mình, vun đắp một mối quan hệ chân thành và thân mật, và đối mặt với những hối tiếc chưa được nói ra.